Tình quân dân là tiếng nói của nhân dân Đồng Tâm đối với các chiến sĩ. Trong những ngày vừa qua, vụ Đồng Tâm đang được mọi người quan tâm và chia sẻ khi mà âm mưu và hậu quả của nó để lại hết sức phức tạp. Việc ngăn cản thi công có chủ đích, có sự chuẩn bị bom xăng, mìn, giao phóng ngay từ trước cho thấy sự chống phá quyết liệt, mang tính hình sự, coi thường pháp luật Việt Nam. Sự mất mát không hề nhẹ khi ba chiến sĩ công an hy sinh. Thật đau xót, nhưng suy cho cùng, đó cũng chỉ là hành động dưới sự điều khiển của cha con ông Lê Đình Kình và băng nhóm Tổ Đồng Thuận. Hổ không gầm, chó tưởng rừng xanh vô chủ. Cứ tưởng rằng ông Kình có thể lợi dụng được cả xã Đồng Tâm, huyện Mỹ Đức, nhưng khi bắt giam toàn là người anh em của ông Kình mà không có người dân nào. Sự bày tỏ tiếc thương và tình quân dân của người dân Đồng Tâm thật quá rõ ràng khi đã quyên góp ủng hộ bộ đội đang xây dựng tường rào bao và bảo vệ sân bay Miếu Môn với 2.000 suất xôi phục vụ cho chiến sĩ ăn sáng ngày 13 tháng 1 năm 2020. Trong đó có 300kg gạo nếp, 80kg giò nạc, 15kg lạc và v.v. làm đến 3 giờ sáng, 4 giờ 30 chuyển vào cho anh em kịp ăn sáng. Đúng là lòng dân, ngoài bà con nhân dân ngay tại xã Đồng Tâm hằng ngày thay nhau mang nước, hoa quả ra phục vụ, mà nhân dân các xã ở huyện Chương Mỹ, Mỹ Đức đã vận động quyên góp ủng hộ bộ đội. Tôi lại nhớ câu khẩu hiệu của người miền Trung trong những năm tháng chống Mỹ: xe chưa qua, nhà không tiếc. Thế mới thấy được đây mới là nhân dân Đồng Tâm, chứ không phải bè lũ khủng bố do Lê Đình Kình cầm đầu làm ảnh hưởng đến hình ảnh của người Đồng Tâm. Nhiều người dân ở đây mong rằng báo chí, truyền thông khi viết về vụ án trấn áp tội phạm đe dọa khủng bố, gây rối, hãy xác định tên những kẻ cầm đầu và đồng bọn, không nên gọi chung là người dân Đồng Tâm. Những hình ảnh này cho thấy giữa nhân dân và người chiến sĩ quân đội nhân dân, công an nhân dân là một minh chứng về lòng yêu nước, tình đoàn kết gắn bó máu thịt. Tình quân dân trước đây và hiện nay vẫn luôn keo sơn thắm thiết, như lời Bác Hồ chỉ rõ: quân với dân như cá với nước.